Em Linh xin chào tất cả mọi người. Chúc mọi người cả tuần tràn đầy năng lượng, công việc thuận lợi. Hôm nay em Linh làm bánh gối. Bánh này nhiều anh chị biết lắm rồi anh chị em ạ. Anh chị tìm đâu ra một loại bánh mà dễ ăn, dễ làm, nguyên liệu là dễ tìm, thích hợp cho mọi lứa tuổi, người miền nào cũng ăn được, đặc biệt chay mặn đều có thể ăn được, chỉ cần mình biến tấu một chút thay thịt bằng nấm là có ngay được bánh chay luôn nha. Anh chị nghiên cứu thử món này xem sao nha. Mình bắt đầu làm phần vỏ bánh trước nha anh chị. Với phần vỏ bánh hôm nay thì mình sẽ dùng đến bột mì. Hôm nay thì em sẽ dùng bột mì đa dụng của hãng Maza này. Rồi mình sẽ cho bột vào đây luôn nha. 350g bột. Ngoài bột mì ra thì mình sẽ chuẩn bị thêm một quả trứng, nửa muỗng cà phê bột nghệ. Mình chỉ cho nửa muỗng cà phê bột nghệ thôi để cho cái vỏ bánh của mình nó sẽ có màu vàng đẹp mắt hơn. Một muỗng cà phê muối. Muối thì mình cho vào để cho bánh của mình vỏ nó đậm đà hơn. Và mình sẽ chuẩn bị thêm 180ml nước nữa. Bây giờ thì mình sẽ tiến hành trộn bột. Và mình sẽ cho muối vào bột luôn nha. Tiếp theo là bột nghệ. Mình sẽ cho vào để trộn luôn. Mình sẽ trộn cho hỗn hợp thật là đều. Bột sau khi trộn đều mình sẽ cho quả trứng gà vào. Sau đó đánh đều lên. Bây giờ thì mình sẽ cho nước vào. 180ml nước này mình sẽ cho từ từ thôi. Tại vì tùy bột mì của từng hãng, tùy bột cũ hay là bột mới thì bột nó sẽ hút nước nhiều hay hút nước ít thì mình sẽ canh chỉnh từ từ. Sau khi bột đã trộn sơ như thế này rồi thì em sẽ dùng bao tay để nhào bột. Nếu như mọi người thấy nó dính nhiều quá thì mọi người có thể bỏ thêm một tí dầu ăn hoặc là mỡ heo để cho phần bánh dễ nhào hơn. Mình cứ nhồi liên tục, nhồi đến khi nào cái cục bột của mình nó dẻo ra. Em Linh làm cái vỏ bánh này là cách làm là vỏ sủi cảo, nhân bánh thì là nhân bánh bao chiên. Chắc em Linh phải gọi món này là sủi bao quá. Bột không dính tay mà cũng không dính lên thau á là được rồi nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ ủ bột nha. Mình sẽ bật ráp phút lại rồi ủ bột đến 2 tiếng. Mình sẽ để đây vào ủ. Bây giờ thì mình sẽ cắt cà rốt và cắt đu đủ để làm đồ chua. Mình ở đây sẽ có 100g cà rốt và 100g đu đủ. Đu đủ ở đây thì mình sẽ dùng đu đủ xong, mình sẽ cắt mỏng ra để làm đồ chua. Rồi và mình sẽ cho vào tô luôn. Cà rốt thì mình thích thì mình tỉa hoa nha, còn không thích thì mình cứ để nguyên vậy luôn ha. Hoặc là cắt đôi ra cũng được. Phần cà rốt và đu đủ mình đã cắt xong rồi nha. Sau khi cắt xong thì mình sẽ cho vào đây 2 muỗng canh đường, 2 muỗng canh giấm và 1 muỗng cà phê muối. Sau đó thì mình sẽ trộn đều lên. Và mình sẽ để đây ướp nửa tiếng. Cho vô của mình được chua, nếu để lâu mình có thể để vào ngăn mát tủ lạnh. Rồi và mình sẽ bảo quản trong ngăn mát tủ lạnh. Vậy là mình đã làm xong cái món đồ chua ăn kèm với lại bánh gối. Đối với phần nhân bánh gối thì ở đây em mình sẽ có 300g thịt nạc xay. Nạc ở đây mình dùng nạc vai để cho nó có một tí xíu mỡ thì phần nhân của mình nó sẽ không bị khô nha. Một củ hành tây, củ vừa vừa thôi không cần to lắm đâu. Một củ cà rốt nhỏ. Nấm mèo 10g, 10g bún tàu. Bây giờ thì mình sẽ đem đi ngâm nấm mèo và bún tàu. Đồng thời đó thì mình sẽ cắt luôn cả cà rốt và hành tây luôn. Hành tây thì mình sẽ cắt hạt lựu. Cà rốt thì mình sẽ bào sợi trước rồi mình mới cắt nhỏ ha. Cà rốt sau khi bào sợi thì mình sẽ cắt nhỏ. Nấm mèo sau khi ngâm, em Linh đem rửa sạch và cắt bỏ chân nấm, sau đó cắt nhuyễn nấm. Bún tàu cũng vậy, rửa lại với nước rồi cắt khúc nhỏ. Sau khi cắt xong mình trộn nhân, cho thịt xay vào thố. Tiếp theo cà rốt hành tây, bún tàu và nấm mèo. Mình ướp vào nhân 1 muỗng canh bột nêm, 1 muỗng canh nước mắm, một ít tiêu xay. Sau đó mình dùng bao tay trộn đều để cho thịt thấm gia vị 10 phút. Mình pha nước mắm để ăn kèm với bánh gối luôn. Mình sẽ cho vào nồi 250ml nước lọc, 5g muối hột, 70g đường phèn, 30g nước mắm và 1 muỗng cà phê giấm ăn. Mình sẽ đem nước mắm nấu cho tan đường. Bây giờ thì mình sẽ bật bếp để nấu cái phần nước mắm này. Mình sẽ nấu cho cái phần nước đường tan hết. Đường và muối đã tan thì mình sẽ tắt bếp và để cho nó nguội nha. Bột của mình sau 2 tiếng đã được rồi thì mình lấy ra kiểm tra. Đây bột không có dính tay, kéo miệng ra như thế này là được nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ lấy cục bột ra. Trước khi mình nhồi bột phủ lên đây một lớp bột mì hoặc là bột năng cũng được, người ta gọi là bột áo á mọi người. Rồi và mình sẽ bỏ cục bột ra để nhồi. Cho một tí xíu bột để nhồi cho nó dễ ha.
Ở trong này lượng bột là 560g. Bây giờ thì mình sẽ chia thành 20 cục thì khoảng tầm 28g một cục. Mình sẽ chia bột luôn rồi mình mới cán nha. Em Linh sẽ lăn hơi dài, chia đều làm đôi bột. Sau đó lấy bột đã chia, tiếp tục lăn dài. Lại cắt chia làm đôi. Bột chưa làm tới thì mình sẽ cho bột vào thau rồi mình sẽ ủ bột lại. Mình sẽ chia thành 5 cục bằng nhau. Mình sẽ chia thành 5 cục như thế này. Để cho đỡ bị dính thì mình sẽ rang một ít bột ra. Bột trước khi lăn mình áo qua một lớp bột để không bị dính. Sau đó thì mình sẽ bỏ vào đây. Mình dùng khuôn để ép bột. Ép bột xuống để tạo hình tròn, sau đó lấy bột ra. Để bột không bị dính, mọi người nhớ cho thêm bột áo. Sau đó dùng cây cán bột, lăn mỏng. Sau khi lăn mỏng và tròn tương đối thì mình lấy bột lên và áo lại một lớp bột để vỏ không bị dính. Mình làm bột tới đâu thì mình sẽ gói tới đó nha mọi người. Cho nhân vào vỏ, cho vừa nhân thôi, cho nhiều gói không quen là vỡ hết vỏ bánh nha anh chị em. Thêm một quả trứng cút, sau đó gấp mép bánh lại. Sau khi gấp mép thì mình sẽ gấp nếp bánh như thế này. Mọi người không khéo tay, có thể sau khi gấp nếp mình dùng đĩa nhấn mép bánh cũng được. Đây mình đã gói xong một cái bánh gối rồi. Đây là 10 cái mình gói. Giờ thì mình sẽ đem chiên trước. Phần bột còn lại thì tí nữa mình sẽ gói sau. Mình sẽ bắt chảo lên bếp. Bật lửa cho chảo nóng. Chảo nóng thì mình sẽ cho dầu ăn vào. Và bây giờ thì mình sẽ chờ cho dầu nóng. Mà mình bắt chảo thì mình sẽ kìm một cái chảo sau lòng một tí xíu để chiên cho nó dễ nha. Mình cho đủ lên mà dầu nó sôi tăm như thế này là được nha mọi người. Bây giờ thì mình sẽ cho bánh vào chiên. Bây giờ thì mình cũng hạ lửa luôn. Hạ lửa nhỏ nhất ha. Một chảo này thì mình chiên khoảng tầm 5 cái là được. Dầu của mình chiên không được quá muộn. Dầu sẽ bám vào bột bánh, nó sẽ bị cứng. Còn nếu như mà mình chiên dầu già quá, nóng quá thì bánh của mình nó sẽ cháy ở bên ngoài nhưng mà bên trong chưa chín. Cho dầu nó hơi sôi sôi như thế này là được. Và lâu lâu thì mình sẽ chở bánh để cho nó chín đều. Bánh bàn rồi mình gấp ra luôn nha. Rất là đẹp cái màu vỏ bánh này, đẹp quá anh chị em. Những cái bánh còn lại thì mình cũng chiên y chang như vậy luôn nha. Mình sẽ cho ít đồ chua vào nước mắm, thêm một ít tỏi ớt. Rất là ngon. Em Linh nấu món canh rồi, món xào rồi, hôm nay lại thêm được món chiên, thêm sự lựa chọn cho gia đình nha anh chị. Cảm ơn anh chị em đã luôn đồng hành cùng em Linh nha. Hẹn gặp lại mọi người ở những video tiếp theo.